tôi đang đi trên con đường thành phố, nghe âm vang tiếng lá hát lao xao. Nghe chương trình đầu tiên, Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh đã để lại ấn tượng sâu sắc của một đô thị lớn nhất, náo nhiệt nhất và năng động nhất trong cả nước. Những phố xá đèn sáng choang, sinh hoạt và vui chơi giải trí kéo dài đến tận khuya. Những dòng xe cộ hoai hạ trên khắp các ngã đường như không bao giờ dứt, giải dãy cửa hiệu với hàng hóa phong phú đủ màu, đủ loại, góp phần làm nên danh tiếng Sài Gòn thiên đường mua sắm. Nhan nhãn những quán ăn, cửa tiệm, nhà hàng với thực đơn rất đa dạng, khiến ẩm thực trở thành một cái thú không thể thiếu đối với du khách đến nơi đây. Nhưng đằng sau sự sôi nổi ấy là một cuộc sống phong phú và hài hòa với những phong tục tập quán lâu đời của một nền văn hóa truyền thống đã thích nghi với cuộc sống khai hoang, mở đất ở một vùng đồng bằng sông nước và sớm giao thoa với nền văn hóa trong khu vực và phương Tây. Hàng trăm chùa chiền, hàng trăm ngôi đình thờ phụng các anh hùng đất nước và các tiền hiền có công mở cõi vẫn quanh năm nhang khói. Các chứng tích của sự nghiệp giải phóng thành phố và đất nước được trân trọng bảo tồn. Ngoài các lễ Tết chính thức, người dân thành phố tổ chức rất trọng thể nhiều lễ hội theo truyền thống, uống nước nhớ nguồn như lễ hội Nghinh Ông, ngày giỗ tổ nghề, ngày thầy thuốc, ngày nhà giáo, ngày báo hiếu, ngày phụ nữ. Các kiến trúc của Sài Gòn, Hòn Ngọc, Nguyễn Đông xưa được giữ gìn và tôn tạo trở thành những điểm tham quan lý thú. Bên cạnh đó là những công trình hiện đại phát huy từ cảm hứng trong kiến trúc truyền thống Việt Nam. Ở nơi rất đất hẹp người đông này, du khách sẽ bất ngờ với những đại lộ gợp bóng cổ thụ trăm năm, những công viên rộng rực rỡ hoa lá, những khu biệt thự thanh bình. Bên cạnh những tòa cao ốc mới ở trung tâm thành phố, khách sẽ có dịp ghé thăm chợ lớn của người Hoa với những khu phố cổ nhộn nhịp, hoạt động thương mại và sản xuất luôn nhộn nhịp ngày đêm. Là trung tâm du lịch và cửa ngõ du lịch lớn nhất trong cả nước, thành phố Hồ Chí Minh có hệ thống cơ sở vật chất và dịch vụ khu du lịch khá phát triển, từ những điểm vui chơi giải trí cho đến khách sạn, nhà hàng. Về khí hậu, thành phố rất là dễ chịu, nắng không quá nóng và mưa không kéo dài, nên mùa nào cũng có thể là mùa du lịch. Người dân thành phố thân thiện và phóng khoáng, luôn mong được tiếp đón du khách từ mọi phương trời. Những điểm du lịch độc đáo nhất của thành phố vẫn là địa đạo Củ Chi, một công trình độc đáo trong lịch sử quân sự thế giới, biểu tượng của ý chí sắt đá và thông minh mưu trí của quân dân thành phố trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Lễ đường không kém là gần ngập mặn gần giờ với những trận chiến phá tàu dạch trên cửa sông Sài Gòn, nay là một điểm du lịch sinh thái tuyệt vời với những cánh rừng nước xanh vô tận. Có thể nói người Pháp đã để lại nhiều công trình đẹp và đa dạng. Có thể nói hiếm có đô thị nào ở Đông Nam Á lại có nhiều dạng kiến trúc, nhiều trường phái phong cách nghệ thuật phương Tây như Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố của tôi, thành phố Hồ Chí Minh, giữa bầu trời xanh, bao công trình soi bóng, ta đưa nhau đi trên bờ kênh. Màn sương trẻ vươn cao, thành phố tôi yêu, màn sương sống dâng cao. Bên nhà Hồ Chí Minh, nơi được thờ mệnh danh là Hòn Ngọc Nguyễn Đông, và đã là trung tâm thương mại và là nơi hội tụ của nhiều dân tộc anh em. Mỗi dân tộc có tính ngưỡng khác nhau, góp phần tạo nên nền văn hóa đa dạng, góp phần hình thành lối sống của các con người Sài Gòn. Đó là những con người thành nhân, phong dục, phong quán, có bản lĩnh, năng động, dám nghĩ, dám làm. Năng động và sáng tạo, thành phố Hồ Chí Minh luôn đi đầu cả nước trong giao thông giáo xã hội, nơi đầu tiên trong cả nước của công nhận hoàn thành phổ cập giáo dục truyền thống. Với vai trò độc đáo như thế, thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm kinh tế, văn hóa, du lịch, giáo dục, khoa học kỹ thuật, y tế lớn của cả nước.
và trong tương lai thành phố sẽ phát triển mạnh mẽ về mọi mặt, có cơ cấu nông hóa nghiệp hiện đại, có văn hóa khoa học tiến, là một thành phố văn minh hiện đại có tầm cỡ ở khu vực Đông Nam Á. Mãi khúc